Gần đây, hai chị em Sam và Kobe đã có chia sẻ những đoạn video được lấy từ camera an ninh trong nhà. Họ cho biết những điều kỳ lạ không thể giải thích kia xảy ra rất bất ngờ, khiến hai chị em họ vô cùng hoang mang. Và ban đầu chỉ nghĩ đơn giản rằng có một tên trộm nào đó đã lẻn vào nhà. Sam cho biết khi đó trong nhà chỉ có hai chị em cô đang ở trong phòng riêng. Đột nhiên tiếng còi báo động vang lên khắp nhà, rồi bất ngờ cánh cửa trước mở toang ra. Điều đó cho thấy thật sự có người đột nhập vào nhà. Nhưng điều kỳ lạ là khi họ kiểm tra góc quay an ninh, lại không thấy ai khi cánh cửa mở. Như thể cánh cửa tự mở ra vậy. Bạn cần lưu ý trong thời gian thực, hai chị em họ không hề biết cánh cửa dưới nhà bị mở ra. Chỉ sau khi nghe thấy tiếng còi xe cảnh sát bên ngoài, họ mới nhận ra mọi chuyện không còn đơn giản nữa. Nhưng các sự việc lạ chưa dừng lại. Những gì xảy ra tiếp theo mới thật sự kỳ lạ. Xem tiếp nha. I'm recording. Wait. Do you hear that? Can you check the security footage? Oh my god. Oh my god. Oh, what is it? Clear. Clear.
như thể chiếc camera muốn bắt kịp sự chuyển động bất thường kia. Sam và Kobe nói rằng họ không biết đó là gì, nhưng chắc chắn nó không phải một tên trộm, vì những gì camera bắt được chỉ là một hình thù kỳ lạ màu đen và nó di chuyển rất nhanh, hoàn toàn khác biệt so với tốc độ di chuyển bình thường của một người. Và đây là suy nghĩ của họ sau khi xem được góc quay lạ. The fact that it just moved so quickly. Yeah. But then like the motion capture camera didn't see that shape. Mình đoán sẽ có nhiều bạn khó chịu khi xem đến đoạn camera cứ xoay liên tục như vậy, nên mình sẽ giải thích lý do. Đó là một cơ chế được tích hợp trên loại camera này, nhưng bạn cần kích hoạt thủ công, và gia đình Sam đã làm điều đó. Nên bất cứ khi nào nó cảm nhận được có sự chuyển động, dù là trái hay phải, trên hay dưới, thì chiếc camera sẽ tự động điều chỉnh góc quay vào đúng thứ đang chuyển động. Và có lẽ trong trường hợp này, camera đã cảm nhận được một điều gì đó khiến nó mất phương hướng như thế. Và cũng theo lời của hai chị em Sam nói thì họ đã đóng cánh cửa đó lại, nhưng nó đã tự mở ra lần hai và thứ kỳ lạ không xác định này xuất hiện. Khi sâu chuỗi lại những gì xảy ra từ lúc đầu, một số người tin rằng ngôi nhà của hai chị em họ thật sự đã bị đột nhập, nhưng không phải một người, mà là một thứ gì đó rất khác. Và không riêng gì khoảnh khắc kỳ lạ này được ghi lại, trong khoảng thời gian camera xoay liên tục, dường như nó còn bắt được những khoảnh khắc mà như thể nó đã xác định được những sự hiện diện bằng mắt thường không thể thấy. Người ta giải thích hiện tượng camera xoay liên tục có thể là do loại cảm biến chuyển động, hoặc do hệ thống an ninh gặp trục trặc kỹ thuật trong thời điểm đó. Một số khác đoán rằng mọi chuyện xảy ra không đơn giản như vậy. Đầu tiên là sự di chuyển bất thường của cánh cửa, tiếp đến là sự xuất hiện của một hình thù kỳ lạ không thể xác định này. Đặc biệt hơn là sự di chuyển liên tục của camera. Tất cả xảy ra liên tiếp trong cùng một khoảng thời gian rất ngắn. Đến hiện tại, hai chị em nhà Sam và Kobe vẫn chưa thể đưa ra lời giải thích rõ ràng cho những gì đã xảy ra với ngôi nhà của mình trong ngày hôm đó. Và đoạn video này vẫn tạo ra nhiều ý kiến trái chiều từ cộng đồng. Vậy từ góc nhìn của bạn thì sao? Bạn có cho rằng hệ thống an ninh chỉ đơn giản đã ghi lại một chuỗi lỗi kỹ thuật trùng hợp xảy ra cùng một lúc, hay thật sự đã có một điều gì đó khó giải thích hơn đang hiện diện và di chuyển bên trong ngôi nhà của họ? Trong một buổi diễn tập cho ngày kỷ yếu tại một ngôi trường trung học, Sam, một cô gái trong nhóm tổ chức, đã nói rằng vào một buổi chiều nọ, trong khi hướng dẫn tập dượt cho nhóm sinh viên cuối cấp để buổi lễ chính thức diễn ra suôn sẻ hơn, thì vô tình camera trong hội trường đã ghi lại một cảnh tượng khiến các sinh viên và cả ngài hiệu trưởng đứng hình không nói nên lời. Okay, we don't want any broken ankles tonight before graduation. So then we're going to talk about individual accomplishments a little bit, and we'll move you off to the side before other stuff starts. That was odd. Just a change in air pressure, or was that a friendly ghost, Mr. Baker? Thank you, sir. And then, let's see, then we'll talk about STEM. Dường như khoảnh khắc cánh cửa thoát hiểm bất ngờ mở toang ra, sau đó đèn nhấp nháy, đã làm ngài hiệu trưởng hiểu ngay chuyện gì đang diễn ra. Nhưng dường như ông ấy không muốn nói quá nhiều về chuyện đó, nên đã lờ đi và tiếp tục bài diễn văn. Nhưng những gì xảy ra tiếp theo sau đó mới thật sự khiến cho hiệu trưởng chú ý. Programs and how we're trying to grow those, and also maybe a little bit about growing the sports programs as well. And then we'll talk about your individual achievements and how you guys have really taken leadership. Everybody should give us their science. There it goes again. Yeah, it's like one of those where like we must have an open door somewhere else in the building, blowing that open. Anyway, so
let's get started in just the way that we're going to go. So we'll go John Anderson, we'll do the thing, walk over, and then Kyle Connors, thing, come over, then we have no, that's the right order. So Michael Thompson comes over, that right. Then we've got Emily Rodriguez. Same thing, and just fly away. It flew away. Sau khi hướng dẫn các sinh viên cách thức nhận bằng, nhưng có một điều không ai ngờ đã xảy ra với một sinh viên khi cậu ấy đứng ở đó. Chiếc nón tốt nghiệp đang được đội ngay ngắn trên đầu, nhưng vì một lý do nào đó đã khiến chiếc nón bị hất mạnh, bay và rơi xuống sàn một cách đầy khó hiểu như thế. Bây giờ, khi sau chuỗi các sự kiện được cho là kỳ lạ lại với nhau, đầu tiên là sự di chuyển bất thường của cánh cửa thoát hiểm. Không phải một lần, mà nó đã tự mở ra tận 2 lần, và lần nào ánh đèn bên trong cũng nhấp nháy như vậy. Sau đó là sự kiện này. Nhiều người đoán rằng có lẽ ngài hiệu trưởng biết rõ chuyện gì đang xảy ra, vì trước đó ông ấy đã nói ra một câu mà nếu trong thời gian thực không để ý sẽ khó có ai nhận ra điều đó. Người ta thấy trong câu nói của ông lúc ấy không khẳng định điều gì, nhưng có lẽ ở vế sau câu nói của hiệu trưởng đang đúng với ngữ cảnh khi đó. Vì khi sự việc này xảy ra, không ai dám chắc chắn đó là một sự việc của tự nhiên. Và sau các sự việc không thể giải thích đó, buổi diễn tập vẫn diễn ra bình thường. Cho đến ngày hôm sau, Sam và các đồng nghiệp một lần nữa tìm đến cánh cửa thoát hiểm, như muốn tìm ra nguyên nhân, điều gì khiến cho nó có thể tự mở ra tận 2 lần như hôm qua. Nhưng rõ là cánh cửa vẫn hoạt động trơn tru rất bình thường. Đa số người thì không cho rằng các sự việc xảy ra là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Ngược lại, dường như chúng có mối liên kết nào đó, chỉ là không thể giải thích ngay bây giờ. Và cũng chính vì vậy mà đoạn video ghi lại buổi diễn tập hôm đó nhanh chóng được chia sẻ rộng rãi bởi các sinh viên trong trường. Kể từ đây, nhiều ý kiến khác nhau bắt đầu xuất hiện. Có người thì nghiêng về yếu tố khó giải thích, cũng có người chỉ tin vào góc nhìn logic, khoa học. Họ nghĩ việc cánh cửa tự mở, ánh đèn nhấp nháy, khả năng cao chỉ là sự trùng hợp trong thời gian thực mà thôi. Nhưng quan trọng hơn hết, bạn nghĩ sao về đoạn video này? Liệu tất cả chỉ là sự trùng hợp giữa các yếu tố môi trường và góc quay camera? Hay những gì xảy ra trong hội trường hôm ấy thật sự là một chuỗi sự kiện có mối liên kết nào đó mà đến nay vẫn chưa ai có thể giải thích rõ ràng? Vào một đêm khuya tầm khoảng hơn 3 giờ sáng, một y tá có tên là Enfermero đã vô cùng sốc khi chính mắt anh đã nhìn thấy nhiều điều rất khó giải thích xảy ra bên trong một bệnh viện nơi anh đang làm việc. Anh cho biết đây không phải là lần đầu xảy ra những điều dị thường này. Bất cứ khi nào trực đêm, anh và những đồng nghiệp cũng được ít nhất một lần nhìn thấy những điều khó tin nhưng vẫn đang xảy ra này. Sau khi xem được những cảnh quay đặc biệt này của Enfermero, một số người không thể xem đó là điều có thật. Họ tin những gì xảy ra chỉ là sự trùng hợp, rất có thể do những con vật nào đó đang chạy trong bệnh viện để tìm thức ăn, loại chuột chẳng hạn. Và thay cho câu trả lời cho tất cả sự hoài nghi, người đàn ông tiếp tục chia sẻ thêm một cảnh quay khó giải thích hơn.
Lúc bấy giờ vì cần lấy một số thứ nên Enfermero đã có đi đến một khu vực để các dụng cụ y tế chuyên dụng. Và khi đến đây, một sự kiện kỳ lạ đã thu hút sự chú ý của anh ta. Quả thật rất khó để có một câu trả lời chính xác cho những gì đang xảy ra bên trong bệnh viện này. Ngay cả Enfermero cũng không dám khẳng định những sự di chuyển kỳ lạ này có liên quan đến siêu nhiên huyền bí hay không. Đơn giản vì chúng kỳ lạ và luôn xảy ra bất ngờ, nên anh muốn ghi lại và chia sẻ với cộng đồng để cùng nhau tìm ra câu trả lời. Những sự di chuyển vô định này là do đâu? Một hiện tượng kỳ lạ khó giải thích đã xảy ra với cái rèm cửa trong phòng khách, và toàn bộ sự việc đã được camera an ninh ghi lại rõ ràng vào lúc gần nửa đêm. Xem nha. Khi đó mọi người trong nhà đều đã ở yên trong phòng riêng, nhưng bất ngờ cái rèm cửa sổ lại tự động mở ra dù không có ai ở gần, và cũng không có thiết bị điều khiển từ xa nào liên kết với nó. Kelly, người chia sẻ đoạn video, cho biết ngay thời điểm đó cô tình cờ đang đứng trong bếp và tận mắt chứng kiến chuyển động bất thường này. Phản xạ tự nhiên, cô bước đến kéo rèm lại, một hành động mà cô khẳng định đã thực hiện chỉ ít phút trước đó. Nhưng điều khiến cô sửng sốt là chỉ vài phút sau, cái rèm lại tiếp tục tự mở ra lần thứ hai theo cùng một cách. Kelly cho biết loại rèm này không có dây kéo, không gắn động cơ, và khi muốn di chuyển nó chỉ còn một cách duy nhất là dùng tay kéo trực tiếp. Qua ngày hôm sau, khi xem kỹ lại cảnh quay từ camera, Kelly cho biết cô cảm thấy có điều gì đó không bình thường, như thể đang có ai đó hay một thứ gì đó đã cố tình tác động vào cái rèm cửa một cách có chủ đích. Và sau khi xem qua cảnh quay lạ, một số người có đưa ra một số giả thuyết để giải thích hiện tượng này. Khi trong một không gian kín, áp suất không khí thay đổi đột ngột, chẳng hạn như khi bạn mở cửa phòng, nó có thể tạo ra một luồng gió ngắn và mạnh, đủ để khiến một chiếc rèm mỏng dao động. Tuy nhiên, Kelly khẳng định khi xảy ra chuyện lạ, toàn bộ cửa sổ và cửa phòng đều đã được đóng lại, và cũng không có thiết bị nào có thể tạo ra luồng khí như vậy. Vậy điều gì đã khiến cái rèm mở ra 3 lần trong cùng một đêm, khi cả căn nhà đều yên tĩnh? Liệu đó chỉ là một chuỗi trùng hợp vật lý, hay là một khoảnh khắc mà khoa học vẫn chưa thể giải thích rõ ràng? Và nếu là bạn,
Bạn sẽ giải thích sự việc này như thế nào? Vì như thường lệ, bạn mới là người quyết định. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.